Em việc chào quý vị và các bạn, em việc về một bộ loa thật là khủng luôn. Quý vị và các bạn nhìn bên trong, 4 bát chép thì mấy chục cái luôn, quá trời chép luôn. Nguyên bộ luôn nha, bộ JBL quý vị và các bạn. Bát 5 tấc JBL có thùng to kinh khủng luôn, một cặp bát 5 tấc. Đây. Dạ, rất là giá trị nha, thùng này đánh tiếng bát cực kỳ hay luôn. Bạn nào mà lấy cái vỏ thùng này á, về mình chế ra thành một cặp nghe nhạc hoặc là hai cặp, tức là mình xẻ cái vỏ thùng này, mình xẻ nó ra làm hai thì nó sẽ được hai cặp lo. Một chiếc vậy là mình xẻ ra được được làm hai rồi, mình xẻ ra là mình thêm một miếng ván nữa thôi. Thì cái vỏ thùng này nó rất là to, thì nó to cỡ nào để em Việt thử cho quý vị và các bạn xem. Em Việt khuyến cáo quý vị và các bạn không nên làm theo em Việt nha. Thì đây thì mình cũng thấy cũng khá nguy hiểm. Mình cao là 1m71 và nặng là 76 kg, thì để mình chui vào cái lo này thôi, coi nó như thế nào ha quý vị và các bạn. Đây quý vị, thoải mái nha, cực kỳ thoải mái luôn. Nói chung là nó rất là to quý vị và các bạn, to lắm. Đây là cái bát 50 của MB9 nè, là in mới nhìn đó. Còn ở trước là cái bát 50 của JBL. Để mình đo thử kích thước cho quý vị và các bạn xem. Kích thước của cái cặp bát này thì chiều sâu nó là 63, sâu 63, ngang là 1m2, cao là 1m quý vị và các bạn. Quá trời thùng luôn. Và cặp vỏ này họ thiết kế là nó có cái chiều dốc xuống nha quý vị và các bạn, nó đánh hơi nó lòn xuống cái chiều dốc này. Những cái mẫu thùng này rất là đắt tiền luôn. Nếu như bạn nào mà chế nghe nhạc á, cái mẫu thùng này thì tuyệt vời luôn. Cắt ra làm hai thành hai cặp. Rồi đây, cặp bên đây mình đếm chép này, cũng JBL luôn, JBL Eminem chép mà, quá trời chép luôn, từ lưa tùm lum hết. Rồi giờ mình đo kích thước cho quý vị và các bạn xem nha. Chiều sâu vô là 60, ngang là 54, sâu 60, ngang 54, và cao này chắc 1m mấy quá, 1m2 quý vị và các bạn, rất là nặng luôn. Mấy cái thùng này nó có quai sách. Đây là dòng JBL, quai sách rất là nặng, to khủng khiếp. Rồi thì cặp này thì chắc có lẽ là mình sẽ gã thùng ra mình bán, chứ còn mà để nguyên vậy thì thua, quá trời to.